Hello everyone, how are we all today? Welcome back to another NLG Energy Source Global live stream. This is live stream number 25. I'm Isabella and I'll be your host for this session. Now today I'd like to share with you about an experience, specifically agricultural experience using NLG from my very own family. So for those who might not remember, from that family of 151 members, we are Thai ethnic people currently living in Thai Nguyen Province of Vietnam. And we have made several appearances on Energy live stream before. So I hope you remember that. And because I'm an ethnic person, that explains my indigo colored outfit, my headscarf, and my traditional silver necklace. So I hope you enjoy the story I have for you all today. Xin kính chào các quý cô bác anh chị, xin chào mừng các quý cô bác anh chị đã quay trở lại với chương trình livestream của Energy Source Global số 25. Và ngày hôm nay thì Kiều Anh xin được kể về một trải nghiệm của chính gia đình con. Và nếu như các quý cô bác anh chị còn nhớ thì con là một người con của dân tộc Tày, của một gia đình ở Thái Nguyên với 151 thành viên. Và bởi vì là con là người dân tộc Tây nên là các quý cô bác anh chị có thể nhìn thấy được bộ quần áo tràm, khăn đội đầu và kiềng bạc. Và giờ đây thì con xin mời các quý cô bác anh chị cùng nghe trải nghiệm nông nghiệp của gia đình con sau khi sử dụng NLG ạ. So firstly, I need to explain a little bit to you about the issues of soil infertility. Now, back in the day, more than 20 years ago, my family moved to this area of Thai Nguyen City, and there was nothing special. There was just hills that are not very cared for very properly. So when we moved here, it was unusually easy for the local to sell us their field land, even though they are farmers. So then we realized that one of the reasons is because the soil fertility here is so bad that even farmers have trouble planting trees and crop. Dạ đầu tiên thì con xin được trình bày một chút về cái chất đất. Là vào khoảng 20 năm về trước khi mà nhà con chuyển tới cái khu vực này ở Thái Nguyên thì thực ra ở đây cũng không có gì đặc biệt lắm. Đất và đồi thì đều khá là cằn và cái chất đất thì rất là tệ. Và nếu như để nói về đây để trồng trọt thì có thể là cái hiệu quả sẽ không được cao như là những nơi khác. Thì đó cũng là một trong những cái lý do vì sao mà những cái người dân ở đây ngày đó phần lớn họ là nông dân nhưng mà họ lại bán, họ lại chuyển giao đất một cách rất là dễ dàng để chuyển đi nơi khác để canh tác. Sorry, I have a few photos here for you. Okay, so on the left, you can see what it looks like before, and then on the right, you can see what it looks like nearly 20 years after. Okay, so we spent more than 20 years, even until today, and it's still going to plant trees and to regrow forest with the hope that that will help to transform the soil fertility here bits by bits. And because we plant acacia trees, so because they were the most suitable at the time to survive in such a harsh environment. And even after all those years, because of this low soil fertility, that's still a lot of trees, a lot of flowers, and vegetable in particular. Although they can grow, they don't necessarily grow very well. So in other words, the productivity is rather minimal. And so dạ nhà con thì dành ra hơn 20 năm nay rồi để trồng cây gây rừng, cũng là mong muốn để cải thiện được cái chất đất ở nơi đây để có thể trồng trọt được tốt hơn. Và hiện tại thì đến bây giờ thì vẫn giữ vững cái tiêu chí như vậy. Nhưng mà từ ngày đó thì nhà con là trồng cây keo, bởi vì nó là cái cây duy nhất mà thích hợp cho môi trường lúc bấy giờ. Mặc dù là tốn rất nhiều năm để cải tạo, tuy nhiên thì cũng vẫn còn nhiều những loại cây, loại hoa và đặc biệt là rau xanh. Mặc dù có mọc nhưng mà mọc không hiệu quả, hoặc là mọc với cái hiệu quả rất là thấp.
So in terms of planting vegetables in particular, you can imagine the productivity, it's not very high at all. So especially areas closer to our houses. But we are lucky in the sense that we have this separate area specifically for planting vegetable, just so we can meet our own demands. So you can imagine that it's inconvenient that whenever we want vegetable, we need to go a little bit further away to this area and pick the vegetable, rather than having that option right at our doorstep, because there's still a lot of space left for that, but we just can't grow anything there. Dạ, về vấn đề trồng rau xanh thì như các quý cô bác anh chị cũng có thể thấy là cái năng suất nó không được cao như là mong đợi, nhất là những cái khu vực đất ở gần nhà ở. Và gia đình con thì may mắn là có một cái vườn lưới nhỏ để có thể trồng trọt canh tác ở trong đó, đơn giản là để cải thiện thêm nguồn rau xanh cho gia đình. Thì cái vườn rau đó nó lại ở cách biệt với khu nhà ở, nó vẫn ở trong khu vực của nhà con nhưng mà nó cách biệt hơn, và tất nhiên là đi lại thì nó vất vả hơn một chút so với việc mà nếu mà có thể trồng rau xanh ngay tại nhà. Tuy nhiên thì khi đó thì nó bất tiện, nó không thể nào trồng rau xanh tại nhà được bởi vì là chất đất quá tệ. So we always assign family members to take very special care of this particular area because that's our food source. And since we are aware of the soil fertility, of the soil quality, we are very careful when it comes to choosing fertilizer, the quality of the seedlings. We make sure that we have enough people looking after that particular garden, and as well as relevant tools. And then, as it turns out, we still went through certain phases of not getting enough vegetable to meet our own demands. So for the ones that we're able to harvest, by the time it's cooked and it's served on our plate, not many of us would want to eat it because the quality was not great and it was most of the times really tough. And so you can imagine more than 100 of us, and still during many meals we can't even finish one big trays of vegetable. Dạ, gia đình con thì các quý cô bác anh chị biết là gia đình con cùng ăn cùng làm, thế nên là vẫn luôn có để người ra để trực và để chăm sóc cho cái vườn rau này, bởi vì đó là cái nguồn thực phẩm của gia đình. Nhưng mà sau khi có được nguồn rau này thì nhà con rất là chú tâm vào cái chất lượng phân bón, chất lượng cây giống, cũng như là vườn thì không lớn nhưng mà lại cần rất nhiều nhân lực và những cái dụng cụ liên quan. Tuy nhiên thì vẫn có những cái thời gian mà trồng rau nhưng lại không đủ rau để ăn. Và khi mà những cái rau mà có thể quy hoạch, cũng có thể không phải quy hoạch cả, có thể lấy về được, có thể hái về được, thì từ ruộng cho đến lên đến bàn ăn thì hầu như là nhà con ăn rất là ít, hơn 100 người như vậy, nhưng mà một khay rau lớn nhiều khi ăn không hết bởi vì cái chất rau nó quá là cằn. So I remember my mother said that whoever's taking care of the vegetable clearly didn't do it with love. Now, at the time, we just thought that this love that she's talking about might just be something quite abstract. And so we just let it go and just left it as it is. And then afterwards, my mother said that she'll show us how it's done. So she went to the garden and she grew the vegetable by herself. And then later on, we have another family member who's willing to take responsibility for that garden and say that he would like to try growing vegetable with love. Now, we try talking to the vegetable. We wish and we compliment them on growing well. And at some point, we even put on a little bit of relaxing music for them. And so these open up an entire different perspective of what love is for this brother of mine, as well as for our entire family. And it's no longer something abstract. And we started to notice little improvements being made, but that is only the start. And the progress was very, very gradual, if not slow. Dạ, con nhớ mẹ con thì khi đó có nói là người làm rau không có tình yêu thương với rau, thế nên là nó mới như vậy. Thì khi đó gia đình con nghe thấy thế thì chỉ nghĩ là cái tình yêu thương này nó là một cái khái niệm trừu tượng, và nghĩ là nói vậy thì chỉ để như vậy thôi. Nhưng mà sau đó mẹ con ra trực tiếp vườn rau và mẹ con làm rau, mẹ con và sau này thì giao cho một người anh của con. Và nhà con có thử một số cách, ví dụ như là nói chuyện với rau này, cổ vũ cho rau lớn nhanh,
cũng như là bật nhạc nhẹ nhàng để cho rau nghe. Và khi đó thì gia đình con mới bắt đầu mường tượng được ra là cái sự yêu thương này không phải chỉ là một khái niệm trừu tượng nữa. Và bắt đầu từ đó thì thấy có những cái sự cải thiện được phần nào, tuy nhiên là cái cải thiện này thì khá là chậm. So anyway, it still feels like there's something's missing, and it's feel like not being able to find that last piece of the puzzle until we know about NLG, which is only I would say 3-4 months ago, so it's not that long ago. And my family once again add to our knowledge of how to express love. And this time we're able to utilize this loving energy to vegetable and crops in very literal ways, especially with the members who take care of the garden directly. Now we know that it is precisely about the 5 forms of love and morals that can be applied very effectively in agriculture. It's not just about the theory and the concepts, it's something you can put into practice. And everything feels clearer now to us because we are provided with very effective formulas that works very well. We know the suitable time to transmit energy. We know that we need to hold on to our +1 -1 frequency, and then most importantly, we understand the connection between regulating ourselves and supporting things around us. Sau khi có được NLG thì giống như là tìm được cái mảnh ghép cuối cùng để xếp được thành một khuôn mẫu hoàn chỉnh vậy. Mà chỉ trong có khoảng từ 3 tới 4 tháng trở lại đây thì nhà con mới biết tới NLG thôi ạ. Gia đình con thì sau khi biết tới NLG thì biết được cái cách thể hiện cái năng lượng tình yêu thương cho cây cối và rau trồng. Và người anh của con cũng như là những cái người mà chăm sóc vườn rau chính thì giờ hiểu được hơn về 5 yếu tố tình thương cũng như là đạo đức sau khi mà được tiếp xúc với NLG, cũng như là được áp dụng NLG vào trong trồng trọt. Gia đình con hiểu được là cái yếu tố tình thương và đạo đức này nó không chỉ là những cái khái niệm hay là lý thuyết, mà nó là những việc mà chúng ta hoàn toàn có thể thực hành được. Và mọi thứ giờ đây thì trở nên rõ ràng hơn bởi vì gia đình con có được những cái công thức rất là hay, biết về thời gian truyền năng lượng là bao nhiêu, biết là phải giữ cộng 1 trừ 1 cho bản thân, và hiểu được rằng là mình phải thay đổi bản thân mình trước thì mới có thể giúp được những người và những thứ xung quanh. So as a result, we no longer need as many people as before to take care of the garden, probably just 1 or 2 main people who manage the whole thing. And then, of course, more people comes in during harvest season because we want to do it very quickly so that we can move on to other tasks. But when it comes to the actual techniques and skills and general management, we only have about 1 or 2 people responsible for that. Yet, our vegetables are healthier than ever. They grow bigger, but they remain succulent and tender, which was not the case before. So both quality and quantity have improved tremendously. So let me just give you an example. Some meals now, my family finish 3 massive trays of vegetables without fail because they're delicious and they are easier to prep everyone. We don't need to throw away a lot of the old or the tough parts like before, so that means fewer waste. Tại nhân lực nhà con sau khi mà có được NLG thì nhà con không cần nhiều nhân lực nữa. Thường thì chỉ có từ 1 tới 2 người để quản xuyến chính thôi. Khi nào mà tới mùa thu hoạch thì mới cho thêm người vào để thu hoạch cho nhanh. Nhưng mà về chăm sóc và về kỹ thuật thì chỉ có 1 tới 2 người làm thôi. Tuy nhiên thì về rau thì rất là trộm vía xanh tốt, được rau và rau phát triển to lên, nhiều lên, nhưng mà ăn rất non, không bị sâu, không bị già. Cả về chất lượng và số lượng thì đều được cải thiện một cách rất là rõ ràng. Ví dụ như bây giờ thì nhà con có những bữa là ăn hết 3 khay rau to mà không chán, bởi vì là rau rất non, rau mềm và chế biến cũng được thơm ngon hơn. Và cái mà tuyệt vời nhất là mình tận dụng được rau, không cần phải bỏ nhiều đi bởi vì nó to nhưng mà nó không bị già. So here I have a few photos for you. So this is what it looks like from not having enough vegetable to this. Dạ, ngày trước thì nhà con trồng không được rau, nhưng mà bây giờ thì các quý cô bác anh chị có thể nhìn thấy đây là vườn rau bây giờ của nhà con ạ. Okay. So right now
we are working towards persuading bugs and insects not to eat or do damages to the plants. There's no grasshopper now, which is a huge plus. And the number of caterpillar, I have to say, have decreased. So we will continue with the formulas to eventually get rid of them completely. Because the thing is, we don't use any chemical for our vegetables. So previously, the caterpillar were just free to do whatever they want, but now we can use NLG, and so we can tell that the number of caterpillar has reduced greatly. Giờ thì nhà con cũng đang cảm hóa sâu bọ để nó không ăn và nó không đốt cây. Châu chấu thì hết hoàn toàn rồi, nhưng mà bây giờ sâu thì còn, nhưng mà nó không đáng kể. Và nhà con mong muốn là tiếp tục cảm hóa để sẽ một thời gian sớm thì mong rằng là sẽ hết được sâu hoàn toàn. Bởi vì nhà con là không có dùng hóa chất, thế nên là ngày trước có sâu thì thôi cũng đành để như vậy, nhưng mà bây giờ có NLG rồi thì cảm thấy là rau trồng không còn nhiều sâu nữa. So though this story might sound quite simple, but you've got to realize that with these NLG formulas, my family was able to resolve a food issue. Now, it's not easy to feed 151 people all day, every day. Remember when I said that because the soil fertility is so bad that we can't plant vegetable near our houses? Well, that's also different now. And I wish that I have more photos about this before and after NLG. But to be very honest with you, my family was struggling with a food issue. So taking photos was not really our priority then. Dạ, có thể là câu chuyện này các quý cô bác anh chị nghe thì có thể là cảm thấy đơn giản, nhưng mà thực ra với gia đình của con thì khi có được những cái công thức NLG này đã giúp giải quyết được một vấn đề rất lớn liên quan đến thực phẩm. Bởi vì như các quý cô bác anh chị cũng biết là rất khó để lo cơm ăn cho 151 thành viên, nhưng mà giờ đây thì ở gần nhà cũng trồng được rau với cái hiệu suất cao hơn rồi. Ngay ở dưới cầu thang nhà sàn cũng trồng được rau. Ngày trước thì trồng không được, nhưng mà bây giờ trồng chơi, trồng lắt nhắt nhưng mà cũng rất là được rau. Thì cá nhân con thì cũng muốn là có nhiều hình ảnh trước và sau khi mà chuyển năng lượng NLG cho các quý cô bác anh chị có thể chiêm ngưỡng. Nhưng mà ngày đó thì thực ra là nhà con đang lo về cái vấn đề thực phẩm, thế nên là thực ra là cũng không nhớ tới việc chụp ảnh. And it's so good that it starts to exceed our demand. So now we are working towards fulfilling our customers' demand as well. And I think it's a good sign that after trying our vegetable, they come back for more, and it's also more delightful for us around harvest season. And the important thing is that because we know what's going on during the planting process, we find it very comfortable to consume these products ourselves, as well as for others to get access to it. And I believe that this is also something a lot of farmers out there are looking for, to have high quality, clean, delicious products without excessive investments. Dạ, bây giờ thì rau xanh tốt hơn, ăn không hết thì có thể hái mang đi cho khách khi mà họ có nhu cầu. Và khách ăn xong thì thường lại mua mang về nữa, thế nên là gia đình con bây giờ khi mà đi thu hoạch cây rau cũng cảm thấy là vui vẻ hơn rất nhiều. Và bởi vì là gia đình tự trồng nên là gia đình ăn cũng cảm thấy yên tâm, cũng như là yên tâm để đưa cái sản phẩm này tới cho những người khác nữa. Thì con nghĩ là đây là một cái điều mà rất nhiều các bác nông dân cũng mong mỏi, là trồng trọt ra sao để cho hiệu quả mà lại không mất chi phí tốn kém. So now I have two more photos for you all. This is the photos this is my front yard actually. And I wasn't able to plant anything before then, but now have a look at this. So this is just my front yard, and we just planting vegetable, just like little ones. Dạ, đây là cái vườn rau trước ngôi nhà của con đây ạ. Ngày trước là không trồng được rau, mà đất nó cằn quá, nhưng mà bây giờ các quý bác anh chị có thể nhìn thấy là rau lên rất là tốt. So I hope that the story of my family has been interesting for everyone, and I hope that one day you'll be able to visit my home sweet home of roughly 20 hectares to see and try for yourself a lot of amazing things that have been enabled thanks to NLG.
Dạ Kiều Anh mong rằng là câu chuyện của ngày hôm nay từ gia đình con thì đã mang lại cho các quý cô bác anh chị thêm một cái nhìn tích cực hơn về các sản phẩm nông nghiệp sử dụng năng lượng NLG. Và con mong rằng là một ngày các quý cô bác anh chị có thể tới nhà con, khu vực hơn 20 hectare này để có thể chiêm ngưỡng những cái thành quả cũng như là có cơ hội để thưởng thức những cái sản phẩm, những cái món ăn này ạ. Okay, so it's nearly time, isn't it, for us to receive energy from Mr. Lay. So I have a few announcement video as well as disclaimer video for you all. Dạ bây giờ thì cũng sắp đến thời gian chú Phúc truyền năng lượng, thế nên là con sẽ có một vài những cái video thông báo cũng như là video thông điệp. Con mời các quý cô bác anh chị cùng xem ạ. Kính gửi đến toàn thể cô bác anh chị trong đại gia đình NLG toàn cầu các thông tin như sau. Kể từ ngày 3 tháng 1 năm 2022, Ban tổ chức NLG chỉ phát sóng chương trình trực tiếp hàng ngày và chương trình lớp học trên kênh NLG Global. Để theo lời yêu cầu của rất nhiều học viên trên toàn thế giới, Ban tổ chức gửi video này để giúp cô bác anh chị nhận diện đúng thương hiệu của NLG Global. Trang website của NLG. NLG Global hay còn gọi là NLG toàn cầu có kênh Telegram vì đây là nền tảng duy nhất có thể hội tụ được số lượng vài trăm ngàn học viên. NLG là tổ chức phi lợi nhuận, các anh chị em trong ban điều hành và ban phụng sự đều làm việc với tinh thần thiện nguyện. Vì vậy, ban tổ chức mong muốn cô bác anh chị tham gia một trong các nhóm sau đây để ban phụng sự hỗ trợ cộng đồng được hiệu quả nhất và cô bác anh chị sẽ nắm được các thông tin chuẩn xác nhất. Các đường dẫn của kênh Telegram. 2 kênh YouTube và fanpage của NLG Global đang được phát sóng mỗi ngày một buổi vào khung giờ 18 giờ tối Pacific Time, giờ Cali, tương ứng với 9 giờ sáng giờ Việt Nam. Vì số lượng học viên học online của lớp 1, lớp 2 NLG bằng tiếng Việt rất đông, nên các lớp học này sẽ do chính chú Phúc, người sáng lập ra bộ môn NLG, giảng dạy trên 2 nền tảng YouTube và fanpage. Ngoài ra, ban tổ chức không dạy online các lớp nào khác trong thời điểm này. Với số lượng học viên học online lớp 1-2 bằng tiếng Anh, tiếng Pháp và tiếng Tây Ban Nha là dưới 1.000 người trong một lớp, nên các lớp học này được tổ chức giảng dạy trên nền tảng của Zoom. Khi quý cô bác anh chị đăng ký học thì sẽ nhận đường dẫn Zoom gửi trực tiếp về email cho cô bác anh chị. Hiện nay, ban tổ chức chỉ giới thiệu thông tin mua sách trên các kênh của NLG Global. Khi có thông tin sách bán ra, ban tổ chức không mời chào hay đặt giùm, mua giùm cho bất kỳ học viên nào. Cô bác anh chị cần cẩn trọng với các thông tin mời chào bán sách. Sách Tế bào gốc vị y sĩ đại tài của chính bạn in đợt 1 đã bán hết trong tháng 9 năm 2021. Hiện nay ban tổ chức không còn bán quyển sách này. Ban tổ chức sẽ thông báo khi sách được ra mắt đợt 2. Vì vậy cô bác anh chị chú ý không mua nhầm sách giả. Sách mẫu số chung The Common Denominator mới có bản tiếng Anh, chưa được dịch ra tiếng Việt. Quý cô bác anh chị muốn mua sách này thì đăng ký mua từ nước ngoài trên trang amazon.com. Ngoài ra, ban tổ chức có 3 số điện thoại hotline để hỗ trợ cô bác anh chị trong giờ hành chính. Đó là Việt Nam 028 77 79 22 88. Số ở Mỹ 1 925 577 6894. Canada 1 778 839 1538. Email support@nlg.com. Ban tổ chức NLG Global trân trọng. Okay, and now
let's have a look at the disclaimer video. Bây giờ cô mời các quý cô anh chị cùng xem video thông điệp của NLG ạ. NLG disclaimers. Currently, with the evidence-based benefits from the NLG method demonstrated by thousands of cases where patients' health have improved and healed after implementing the stem cell stimulation formula, NLG would like to send the following message to the global community. The NLG community of practitioners have been growing rapidly, covering more than 50 countries globally. The NLG method has been taught in English, Vietnamese, French, Spanish, and in the near future, it will be taught in many more languages. NLG is a method guided by knowledge from the universe that teaches students to raise their moral qualities and practice the 5 forms of love to improve their intelligence, understanding, moral qualities, and advance all professions to bring benefits to life. NLG does not practice any religion or political institution of any country. NLG is a legal nonprofit organization in the United States with tax code 81-421-5025. NLG encourages its practitioners to show their love for their country and to the global community through their social and community responsibilities. NLG is accompanying the world to resolve the global pandemic situation, supporting government solutions, and encouraging its practitioners to conform to the health and pandemic protocols announced by the Ministry of Health of every country. With many achievements shown by NLG, we invite all scientific councils around the world to review, research, and evaluate NLG's effectiveness. NLG is not a religion, neither is it a meeting ground for spiritual and ritual activities. NLG does not suggest, advise its practitioners to give up or join any religion. NLG will increase the wisdom of humankind to create more jobs that leads to poverty eradication, happiness, and prosperity. The content and teaching of NLG is for spiritual educational purpose only and does not substitute professional medical advice or consultations with healthcare. Okay, so now let's have a look at the instructional video on how to receive energy from Mr. Lee. Welcome, ladies and gentlemen, to our NLG live stream. Mr. Lee would like to send the NLG energy to the beloved audience. When he says start, please look into the middle of his forehead and imagine you are receiving NLG into your forehead. Then just relax and let this loving energy absorb to your body for 5 minutes and 30 seconds until Mr. Lee says done. Trong sự kiện hợp nhất tình thương kiến tạo hạnh phúc của NLG chống đồng Việt Nam, mời quý cô bác anh chị cùng đón nhận những năng lượng an lành từ chú Phúc. Khi chú Phúc nói bắt đầu, quý cô bác anh chị nhìn vào trán của chú Phúc, hình dung nhận năng lượng từ trán của chú vào trán của quý cô bác anh chị và để năng lượng tự lan tỏa cho đến khi chú Phúc thông báo hết giờ. Okay. So let's have a look and see if Mr. Lee. Dạ vâng chú ơi, con chào chú ạ. Chào tất cả anh chị em đến với livestream của chúng ta, và chúng ta còn mấy chục giây nữa thôi phải không? Dạ vâng, đúng rồi ạ. Rồi. Bây giờ tất cả anh chị em chuẩn bị để chúng ta đón nhận phần năng lượng hỗ trợ chữa lành. Và chú cũng nhắc lại là anh chị em nên để mình vào một cái trạng thái thả lỏng, bỏ đi tất cả những cái trạng thái tiêu cực nhé. Mình hướng về
cái hạnh phúc, hướng về cái tình thương yêu cho chính mình, cho gia đình, những người xung quanh chúng ta. Và cho chú 5 phút 30 giây. Dạ vâng, chú ơi con sẵn sàng rồi ạ. Ok. Dạ. Rồi chúng ta bắt đầu nha.
Dạ chú ơi, hết thời gian rồi ạ. Rồi. Dạ vâng, chú ơi, hôm nay con hỏi câu hỏi nha chú. Dạ. Sorry. Dạ vâng chú ơi, con có một câu hỏi từ chính gia đình của con đó chú, về cái việc chăn nuôi trồng trọt. Là ngày trước thì nhà con trước khi mà biết tới NLG thì cũng có một thời gian là thể hiện cái tình yêu thương đối với rau cỏ trong cái việc trồng trọt, nhưng mà hiệu quả khi mà trồng thì nó không được ổn định, có lúc nó tốt, có lúc nó lại không tốt. Nhưng mà sau khi ứng dụng cái NLG, khi mà tập cái công thức của NLG thì những cái này được ổn định hơn rất là rõ rệt. Thì vậy có phải là do năng lượng từ cái người chăm sóc ảnh hưởng sang không ạ? Đúng rồi. Khi mà chúng ta tiếp cận được cái nguồn năng lượng như thế nào thì đó là cái hiệu quả khác biệt nhau đó. Ví dụ chú giải thích hoài đó, nếu mình có sóng 2G khác, 3G khác, 4G khác, 5G nó khác, thì khi học năng lượng gấp chúng ta được tiếp cận với cái tần số hiệu quả nhất, thì cái vấn đề mà chúng ta thực hiện lời lạc nó sẽ có cái giá trị khác biệt hơn. Và chú đã hướng dẫn một số những anh chị em có những công thức để thực hiện trong chương trình phát triển kinh tế. Nghĩa là mình thực hiện cái chương trình quy mô đó có cách là kinh tế đó, để phát huy ra sản xuất ra nhiều cái loại thực phẩm để cung ứng vào cái thị trường, chứ không phải tính cách gia đình. Thì nó sẽ có một cái sự khác biệt lắm. Rồi cũng đòi hỏi cái người truyền tải năng lượng có hiểu rõ cái kỹ thuật của NLG không, có nắm vững công thức không, rồi có tình thương không. Nó còn những yếu tố phụ nữa nhé, chứ không phải là học cái này là chúng ta đều làm được hết đâu. Đòi hỏi là cái người đó có được sự kết nối không, rồi có được kết nối với tần suất nào, tần số nào. Đó là cái khác biệt đó. Rồi xong con thông dịch đi. Dạ. Okay, so I have a question here. Actually, it's from my own family about our agricultural project just now. So previously, my family, as I just said, we show love to the vegetable, but then the productivity, it's not that stable. Sometimes it's good, and then other times it's not that great. But ever since we implemented NLG, it becomes pretty steady. So I'm just wondering whether that's influenced by the energy level of the caretaker. And so Mr. Lee explained that that's exactly right. So when we're able to approach a very specific energy source, then that also have an influence on how effective our agricultural project is. So let's say with our phone, there's a difference between using 2G and then using 3G and then 4G, etc. So when we learn NLG, then we are connected to a very effective energy source, and therefore that will be very, very beneficial for a lot of things. And we have had programs for agriculture, for planting vegetables, plants, a lot of things on a commercial scales as well, so that we can satisfy the people's demands and also make a difference in terms of financial benefits for all of us. But it also, Mr. Lee emphasized that it's also, there's a lot of other factors as well. It's to do with whether the person who's transmitting energy to the vegetable understand precisely about energy or not, whether they have love, whether they have moral, whether they understand very clearly about how to use the formulas. So there's a lot of factors involved, and it's whether they are connected or they're not, or on what sort of level or frequency of energy they are connected to as well. So all of those factors need to be taken into account. Dạ vâng, chú ơi, ở đây con có một câu hỏi nữa là cháu thấy các cô bác lớn tuổi đã học lớp 3 sử dụng công thức chữa lành vào cho cây cối và vật nuôi rất hiệu quả. Vậy cháu mới học lớp 2 thì có thể thực hiện được không ạ? Lớp 2 thì cũng được, nhưng mà chú không có hướng dẫn trong lĩnh vực để phát triển trong lĩnh vực là kinh tế đâu. Trong gia đình trồng hoa, trồng rau này kia chơi thì được thôi.
Nhưng mà phát triển về vấn đề kinh tế thì không được nha. So I have a question here from an audience saying, a lot of other energy practitioners in level 3 and above have been able to effectively assist animals and plants. So can I do the same, although I'm only in level 2? Mr. Lee said that you can, so at level 2, you can use your energy to assist plants and vegetable and things like that, but not on a commercial, not for financial purposes. So if you do it like within your home, just taking care of the animals within your home, or like the plants within your home, not for financial purposes, then that's okay. But if you want to do it on a more commercial scale, then you need to have those specific formulas. Dạ vâng, chú ơi, ở đây con có một câu hỏi là thưa chú, trường hợp chưa học nhưng mà có bầu thì làm cách nào để giúp các em bé khỏe mạnh ạ? Học viên học NLG đã có bầu rồi, phải không? Dạ, ở đây nói là chưa học nhưng mà có bầu rồi, nhưng mà cũng muốn em bé chưa khỏe học mạnh. và có bầu rồi. Dạ. Chưa học có bầu thì cũng tốt thôi. Thì cứ việc theo nhờ anh chị em nào đó có học rồi hỗ trợ thì tốt, cũng rất là tốt, không có gì. Rồi nếu mà mình học nữa thì tốt hơn nữa. Dạ. Okay, so someone said, I'm pregnant at the moment, but I haven't learned NLG. So how can I assist my baby to be healthy in this case? And Mr. Lee said that you can certainly, if you haven't done NLG at all, then you can ask someone who are energy practitioners to come in and support you. But also it would be much, much better if you started to practice energy yourself. Ở đây có một câu hỏi là cho con hỏi, chú có nói rằng là trẻ em rất hay ở chỗ là nhận năng lượng đủ sẽ tự ngừng không nhận nữa. Người lớn thì có như vậy không ạ? Làm thế nào để con biết con thiếu, đủ hay là thừa năng lượng ạ? Chúng ta nếu mà anh chị em học ở trong những lớp của NLG rồi thì cứ theo những công thức đó mà thực hành cho đúng là đủ rồi, không cần phải thực hiện thêm đâu. Ngoại trừ anh chị em làm việc quá nhiều. Thí dụ như mình tính căn bản là một ngày mình làm việc 8 tiếng. Nhưng mà hôm nay mình làm việc tới 12 tiếng, 14 tiếng, 16 tiếng. Thì chúng ta có thể tập một cái công thức của kích thích tế bào gốc trở lại để lấy năng lượng cho đầy đủ. Hoặc là chúng ta dùng một công thức chữa lành để chúng ta có đủ năng lượng để chúng ta không bị mệt mỏi. So I have a question here that said, may I ask, you said that children are pretty special in the way that when they sense that they have enough energy, they will automatically stop receiving energy. Is it the same in adults? How do I know if I lack or have enough or get way too much energy? Mr. Lee said that if you have already done all of the levels, then of course stay within implementing the formulas within that level. So you don't need to practice any more than that, except in the case where you have been working a little bit too hard. For example, 8 hours of working, that's normal. But then if you have been working for 12 hours, 14 hours, then you might want to have another round of practicing the stem cell stimulation formula or the self-healing formula so that you don't get worn out. Dạ, một câu hỏi nữa là khi gặp sự việc gì hoặc là gặp ai tiêu cực thì con lại cảm thấy là mình cũng bị tiêu cực đi rất nhanh. Như vậy có phải là khi tương tác các nguồn năng lượng ảnh hưởng lẫn nhau không ạ? Vâng, lặp lại câu nói, chú nghe không rõ. Dạ. Khi gặp sự việc gì hoặc là gặp ai tiêu cực thì con cảm thấy bản thân mình cũng tiêu cực đi rất nhanh. Như vậy có phải khi tương tác với những cái việc đó và những cái người đó thì những cái nguồn năng lượng ảnh hưởng lẫn nhau không ạ? Đúng rồi, chúng ta có nguồn năng lượng ảnh hưởng lẫn nhau rất nhiều. Nhưng mà mình học ở năng lượng gốc rồi mình có cái tần số mình được cao hơn. Thì mình ít có bị để mà người ta dẫn dắt mình vào cái khuynh hướng tiêu cực như những người xung quanh của mình. Mà mình vẫn có thể giữ được cái tần số cộng 1/1 của mình với những cái tần số năng lượng của cấp độ, của cấp lớp của mình. Thì cái trường hợp mà mình bị dẫn dắt vào cái lĩnh vực tiêu cực đó, nó ít lắm. Vì vậy chú vẫn khuyên tất cả những học viên là phải minh định những cái tình huống xung quanh
để mình biết được những sự việc đó nó như thế nào và mình không bị lôi vào dẫn dắt vào cái lĩnh vực tiêu cực. Nếu mình bị dẫn dắt vào tiêu cực thì mình cũng có một cái phương án là mình để mình thoát ra, cái đó dễ lắm. Đó, mình nhớ là NLG. Mình nhớ là NLG là mình nhờ năng lượng NLG để giúp cho mình đủ sáng suốt để mình hiểu rõ sự việc. Đó cũng là một hình thức là dựa vào cái phẩm chất của 2 chữ đạo đức và 5 yếu tố tình thương mà Chúa đã hướng dẫn đó. Nếu anh chị em nắm chặt 2 tay bên đây đạo đức và anh chị em nắm chặt bên đây tình thương yêu thì không ai dẫn anh em chỉ đi được hết. Mặc dù học lớp 1, mặc dù lớp 2 hay là bất cứ lớp nào thì chúng ta phải hiểu rằng cái giá trị của phẩm chất đạo đức và tình thương yêu, mình phải minh định và mình giữ 2 cái này là không có một cái tiêu cực nào dẫn mình đi được hết. Ngoại trừ mình ham muốn quá thì mình sẽ dễ bị người ta dẫn dụ mình đi. Nhưng mà mình khôn ngoan, mình biết minh định, mình biết hiểu rõ cái nguyên tắc, cái kỹ thuật của mình thì mình giữ vững cái điều đó là không ai dẫn mình đi được hết. Là mình còn giúp người ta bỏ đi cái tiêu cực nữa. Nên mình cũng giúp được nó bằng hình thức là mình gửi năng lượng của tình thương đến cho họ, giúp cho họ sáng suốt hơn, giúp cho họ hiểu ra hơn. Cũng có một câu chuyện mà cái người học viên này kể cho chú nghe. Thấy 2 bên gây lộn nhau nhiều quá, cái người học viên này hợp nhất cho 2 người luôn. Thì hợp nhất xong khoảng chừng 1 phút sau, 2 người đó tự nhiên cái không có im ru, không gây nhau nữa mà bỏ đi. Đó là cái người hàng xóm kế bên đó. Khi mà họ dùng cái sự tiêu cực tới họ quát tháo với nhau, họ tranh chấp với nhau đến mức độ là kêu là có thể xung đột, thì cái người học viên này gửi cái năng lượng yêu thương đến cho 2 người, giúp cho 2 người hiểu ra được. Thì khoảng chừng 1 phút sau thì cái người đó, 2 người đó tự nhiên họ không còn gây nữa mà họ tự rời ra và để cái sự việc nó trở lại bình thường. Đó là những anh chị em học lớp 3 trở lên có khả năng làm những điều đó. Rồi, con thông dịch nha. Vâng ạ. So I have a question here that said, when I encounter something or someone negative, I feel like I become negative very quickly myself. Does this mean different energy frequency influence each other? And so Mr. Lee said that, yep, so there are energy sources that will interact and of course influence each other. But for us as energy practitioners, our energy frequency will be higher than people who haven't done it. So the chance of energy practitioners going into negative direction would be very minimal. So that is minimized after we have done energy, because we know how to hold on to our +1 -1, and we can hold on to the energy frequency that we have been activated and we have been that we have learned. So the case of when we are led into a negative path, that is very minimal after doing energy, because we need to really determine of what to do and what not to do, so that we don't head down that path. And for those who accidentally just can't help yourself going into that negative path, then just remember about energy and remember about the working principle of energy, so the 5 forms of love and morals, so that you can find a way out. And Mr. Lee has always said, on one hand, you hold on to your morals, and then on the other hand is the 5 forms of love. And it doesn't matter which level you are, even if you just started and you're at level 1, you won't head towards that negative direction, except when you want it yourself. So you want to head that way and you just can't resist, and the temptation is too great, then of course, if you're willing to go with that path, then you will. But in most cases, and after, especially when we have done energy, we need to be very wise, and we need to determine of what to do and what not to do to not head that way. And also we're able to even help those who are already down that path to make better choices. So we're sending them energy so that they can become more positive. And Mr. Lee came across this story of our energy practitioners. So this person saw 2 people
and I think they were neighbors, arguing, and they were fighting and all of that. And so this person, the NLG practitioner, saw that, and that person tried to unify using the formula sending love to the other two who were arguing. And so just after about a minute or so, the other two person no longer fight, and they just walk off. And so, yeah, so that is something that our energy practitioners have told Mr. Lee, and that is, you know, people are capable of doing that from level 3 and above. So that is something to keep in mind. Dạ vâng, chú ơi, con có một câu hỏi đây nữa, và sau đó thì con xin của chú 10 phút để con có những cái thông báo cho các quý cô bác anh chị ạ. Đây là cái câu hỏi cuối cùng trong buổi livestream ngày hôm nay. Khi luyện tập NLG hàng ngày đúng đủ đều thì năng lượng có được tích trữ lại trong cơ thể không? Nếu có thì tích trữ ở đâu ạ? Trong mỗi một lần chúng ta tập thì năng lượng có thể giữ lại trong cơ thể chúng ta 24 tiếng đồng hồ. Sau đó thì trong 24 tiếng đồng hồ là có nghĩa là khi mình kết nạp năng lượng rồi đó, mình tiếp thu năng lượng rồi đó, qua hình thức là mình tập hoặc là mình hỗ trợ chữa lành, thì cái phần năng lượng nó sẽ từ từ nó giảm xuống từ từ, và cái năng lượng nó còn hiệu quả trong 24 tiếng đồng hồ. So I have a question here, which is also the last question for today's live stream. That when we practice the formulas every day accurately, adequately, and consistently, does energy get stored in our body? If it does, where exactly in our body is it stored? So Mr. Lee said that, of course, every time that we practice our formula, that source of energy is kept within our body within 24 hours. And we receive that energy through the practice of the formulas. So that will be effective within just 24 hours. And then we will go on and we keep practicing the formulas. Và tế bào á, và năng lượng để giữ trong những cái tế bào nhỏ xíu trong khắp cơ thể của chúng ta. Tất cả những tế bào chúng ta đều hấp thụ năng lượng hết và nó giữ năng lượng, và nó sử dụng từ từ. So Ms. Lee just add that this energy is kept within our tiny little cells within our body, and so our cells receive energy and they will use it up gradually. Dạ vâng rồi chú ơi, bây giờ thì con xin của chú vài phút để con thông báo tới các quý cô bác anh chị ạ. Chú có muốn gửi lời chào tới các quý cô bác anh chị không ạ? Rồi con thông báo nha. Yeah. Okay, so everyone, just before we go, I have a few announcements for you. Okay, so don't forget that we will have our level 2 session taught in English on the 29th of January at 8 p.m. PST. And then we also have our Vietnamese session for level 2, started on the 29th of January at 8 a.m. And also, there's a really special energy program for Lunar New Year 2022, and that'll be on the 31st of January at 6 p.m. until 7:30 p.m. So that's an hour and 30 minutes. And that's a little bit longer than usual. So we hope to see you there. Dạ, kính thưa các quý cô bác anh chị, tới đây thì chúng ta sẽ có lớp 2 NLG được dạy bằng tiếng Anh. Theo giờ Việt Nam thì sẽ được dạy vào ngày 30 tháng 1 vào lúc 11 giờ trưa. Và lớp 2 tiếng Việt thì sẽ được dạy vào ngày 29 tháng 1 vào lúc 11 giờ tối ạ. Và sau đó thì chúng ta sẽ có một chương trình song ngữ, chương trình đặc biệt để chào đón Tết Nguyên đán Việt Nam 2022. Theo như giờ Việt Nam thì hôm đó sẽ vào ngày 1 tháng 2, cũng là ngày 1 Tết. Chương trình được tổ chức từ lúc 9 giờ sáng tới 10 rưỡi sáng ạ. And also,
I'd like to quickly draw your attention to this. So it's our Lunar New Year holiday notice. So of course, during Lunar New Year, it's an important time of the day for everyone, well, for most people anyway. A lot of people celebrated that. So we, of course, would take a break during Lunar New Year, starting from the 1st of February until the 5th of February, PST. And then afterwards, we will come back with a lot more interesting program for you all. Dạ, và tới đây thì Kiều Anh xin được thông báo về lịch nghỉ Tết Nguyên đán của NLG bắt đầu từ ngày mùng 2 tháng 2 tới ngày mùng 6 tháng 2 theo giờ Việt Nam ạ. Và sau đó thì NLG xin được quay trở lại và có những cái chương trình tuyệt vời hơn nữa dành cho các quý cô bác anh chị ạ. Okay, so that will be it for today's live stream, everyone. Thank you so much for listening, and I hope you enjoy the question, and I hope to see you in our next live stream together. Thank you, everyone. Bye-bye.